Mẫu mic 5 kg này thì anh em có thể điều chỉnh được hàng rất là đa dạng, có khí, không khí và hàng que. Ngoài ra thì về cái tính năng hàng mic trên máy á, thì cực kỳ ổn định luôn em. Thì bây giờ là em sẽ test cho anh em mình để anh em mình nghe thử cái tiếng lửa hàng ha. Đánh giá một con mic là anh em mình phải đánh giá xem thử cái lửa hàng của nó ở cái lửa đầu nó có ngọt và có dịu hay không. Còn về sau á, là do cái cách mà anh em mình điều chỉnh mic nữa. Thì mẫu này em đang bán cho anh em mới mức giá cực kỳ tốt luôn. Anh em nào mà đang có nhu cầu thì có thể cầm 2 triệu tới cửa hàng để bên em hỗ trợ lên hồ sơ góp cho anh em mình nha.